Câu chuyện ma căn nhà số 37. Vào một buổi tối muộn, Khoa cùng nhóm bạn quyết định đến thăm căn nhà bỏ hoang số 37 ở ngoại ô. Căn nhà đã được biết đến với những câu chuyện kỳ bí, nơi mà ai dám bước vào đều không thể ra về bình yên. Dù nghe nhiều lời đồn đãi về sự đáng sợ của nó, Khoa vẫn không thể cưỡng lại được sự tò mò. Bước vào căn nhà, không khí trong lành ngoài cửa bỗng trở nên ngột ngạt. Những cánh cửa gỗ cũ kêu crack mỗi khi ai đó chạm vào. Những bức tường ẩm mốc và mùi hôi thối khiến ai cũng cảm thấy rợn người. Khoa và các bạn rủ nhau đi khám phá từng phòng. Khi bước vào phòng khách, Khoa nhận thấy một bức tranh cũ treo trên tường. Trong tranh là hình ảnh một người phụ nữ với ánh mắt lạnh lùng, đôi mắt như nhìn thấu vào tận sâu trong tâm trí. Khoa không khỏi rùng mình. Một cảm giác khó tả, như thể có ai đó đang theo dõi anh từ phía sau. Cả nhóm tiếp tục khám phá căn nhà, đến một căn phòng lớn ở tầng trên. Cửa phòng tự động mở ra khi Khoa bước gần và một luồng gió lạnh bỗng nhiên ập tới. Trong phòng chỉ có một chiếc giường phủ đầy bụi bặm. Khoa tiến lại gần chiếc giường, bỗng dưng nghe thấy tiếng thì thầm rất nhỏ như có ai đó gọi tên anh. Khoa, Khoa, tiếng gọi ngày càng rõ ràng. Khoa quay lại nhưng chẳng thấy ai. Chân tay anh bắt đầu run rẩy. Mọi người trong nhóm cũng bắt đầu cảm thấy bất an và vội vàng tìm cách rời đi. Khi bước xuống cầu thang, một bóng trắng mờ ảo đột ngột xuất hiện ở cuối hành lang, đứng im lặng nhìn họ. Khoa nhìn thấy rõ đó là hình ảnh của người phụ nữ trong bức tranh lúc nãy. Đôi mắt của bà ta đỏ ngầu, ánh mắt đầy thù hận. Chưa kịp phản ứng, cả nhóm hoảng loạn lao ra ngoài cửa. Và chỉ khi đứng ở sân trước, họ mới dám thở phào nhẹ nhõm. Mọi người không ai dám nói gì suốt cả đoạn đường về. Nhưng Khoa biết rằng, từ đêm đó, anh sẽ không bao giờ quên được ánh mắt của người phụ nữ trong căn nhà số 37. Và lời thì thầm ấy vẫn vang vọng trong tâm trí anh mỗi đêm. Câu chuyện ma căn nhà số 37 phần 2. Sau đêm đó, Khoa không thể thoát khỏi cảm giác bất an. Mặc dù đã rời khỏi căn nhà số 37, nhưng những hình ảnh và âm thanh kỳ lạ cứ ám ảnh anh. Mỗi đêm, Khoa đều mơ thấy người phụ nữ với ánh mắt đầy oán hận, đứng trong góc phòng, nhìn chằm chằm vào anh. Dường như bà ta không muốn anh rời xa căn nhà đó. Một tuần sau, Khoa quyết định quay lại căn nhà, muốn tìm hiểu xem liệu có điều gì bất thường đang xảy ra. Lần này, anh đến một mình, hy vọng có thể tìm ra lý do khiến căn nhà ấy trở nên ám ảnh. Khi đến nơi, trời đã bắt đầu tối. Khoa bước vào và cảm nhận ngay được không khí lạnh lẽo bao trùm. Lần này, căn nhà càng thêm u ám, mùi ẩm mốc càng nặng nề và những tiếng kêu creak của gỗ như phát ra từ tận sâu trong bóng tối. Khoa đi lên cầu thang và khi đến căn phòng cũ, anh nghe thấy tiếng bước chân vẳng lại từ phía sau. Quay lại, không có ai. Đôi chân Khoa bỗng trở nên nặng trĩu, nhưng anh vẫn bước tới. Khi vào phòng ngủ cũ, Khoa nhận thấy một chiếc gương lớn trên tường đã bị vỡ từ lần trước. Những mảnh vỡ trải dài trên nền nhà. Bỗng dưng, Khoa nghe thấy tiếng thì thầm. Tiếng thì thầm ngày càng rõ ràng hơn, như thể có ai đó đang nói ngay bên tai anh. Khoa, trả lại cho tôi. Một cảm giác lạnh lẽo bao trùm, Khoa quay phát lại. Và trước mặt anh, hình ảnh người phụ nữ xuất hiện lần nữa, nhưng lần này bà ta không đứng yên. Bà ta di chuyển về phía anh, đôi mắt đỏ ngầu không rời khỏi khuôn mặt Khoa. Khoa hoảng loạn, vội vàng lùi lại, và khi đôi tay của người phụ nữ gần chạm vào anh, đột nhiên cả căn phòng tối sầm lại. Khoa vội vàng chạy ra khỏi căn nhà, không dám ngoái đầu lại. Khi anh đứng bên ngoài, tim đập loạn nhịp, anh nhận ra rằng có điều gì đó chưa được giải quyết trong căn nhà ấy. Nhưng dù thế nào, anh cũng không dám quay lại lần nữa, vì anh biết thứ mà anh vừa chứng kiến không phải là thứ mà một người bình thường có thể hiểu được.